Nhắc tới tele thì mọi người sẽ nghĩ ngay những cái bức hình về chim chóc. Thì hôm nay mình sẽ dùng ống tele này để đi chụp những cái công trình kiến trúc ha, hay là những cái tòa nhà ở sau kia kìa. Ok, bây giờ mình đi luôn ha. Để tránh cái trường hợp rung tay thì mọi người nên để tốc cao lên một xíu.